Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đã quay trở lại cùng với điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC ngày đầu tuần. Và thưa quý vị, mở đầu chương trình ngày hôm nay sẽ là phần điểm nóng trong ngày của FBNC. Truyền thông quốc tế hôm 6 tháng 9 đồng loạt đưa tin Taliban vừa chiếm được tỉnh Panjshir, thành trì cuối cùng của lực lượng kháng chiến sau nhiều ngày giao tranh ác liệt. Cụ thể hơn, ông Zabihullah Mujahid, người phát ngôn của Taliban cho hay, lực lượng kháng chiến đã từ chối đàm phán và Taliban phải đưa quân tới chiến đấu. Hàng nghìn chiến binh Taliban xuyên thủng 8 quận của tỉnh Panjshir trong đêm, các nhân chứng người địa phương nói với AP. Trong buổi họp báo tại Kabul, ông Mujahid đã tuyên bố chiến thắng ở Panjshir, khép lại nội chiến dai dẳng ở Afghanistan và chính phủ mới sẽ được công bố trong những ngày tới. Với chiến thắng này, đất nước chúng ta đã hoàn toàn thoát khỏi vùng lầy chiến tranh, nhân dân ta sẽ có cuộc sống hạnh phúc, hòa bình và tự do. Hãng tin Reuters trích lời phát ngôn viên Mujahid hôm nay cho biết. Mạng xã hội còn lan truyền những hình ảnh cho thấy các tay súng của lực lượng còn kéo lá cờ Taliban tại văn phòng thống đốc tỉnh Panjshir. Còn về phía quân mặt trận kháng chiến quốc gia NAF, lãnh đạo của nhóm này là ông Ahmad Massoud thông báo trên Twitter rằng ông đang ở nơi an toàn nhưng không bình luận gì thêm. Trong khi đó, phát ngôn viên của quân kháng chiến Ali Maisam Nazari hôm nay cho biết rằng các lực lượng của họ vẫn hiện diện ở tất cả các vị trí chiến lược trên khắp thung lũng để tiếp tục chiến đấu. Người dân Afghanistan nên yên tâm rằng cuộc kháng chiến sẽ tiếp tục cho đến khi tự do và công lý thắng thế, NAF cho hay. Cũng liên quan đến Afghanistan, truyền thông trong thời gian qua liên tục nhắc đến kịch bản quân đội Mỹ sẽ quay lại chiến địa khốc liệt này để tiêu diệt các nhóm Hồi giáo cực đoan. Sputnik hôm nay cũng dẫn lời một vị quan chức khẳng định viễn cảnh trên. Theo Thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa Lindsey Graham, Mỹ thực sự không có lựa chọn nào khác. Trả lời phỏng vấn với hãng tin BBC, ông Graham tuyên bố Afghanistan có thể trở thành thiên đường của các tổ chức Hồi giáo cực đoan. Do đó, chúng tôi sẽ trở lại nơi đây khi chúng tôi quay lại Iraq và Syria. Trước đó, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hoa Kỳ Mark Milley cũng đề ngỏ khả năng Mỹ tìm kiếm sự hợp tác với Taliban trong tương lai nhằm tấn công khống chế các nhóm cực đoan, đặc biệt là tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng IS. Trong khi đó, Tổng thống Joe Biden gần đây nhiều lần bày tỏ Taliban có mối thù không đội trời chung với ISK, một nhánh cực kỳ bạo lực của IS hoạt động trên lãnh thổ Afghanistan. Như vậy, Mỹ và Taliban đều có chung mục tiêu là muốn tấn công ISK. Và có thể thấy, một giải pháp nữa là thiết lập mối quan hệ với Taliban để cùng kiềm chế ISK cũng như nhiều nhóm cực đoan khác. Ông Biden đã giao phó cho Ngoại trưởng Antony Blinken làm việc với các đối tác trên toàn cầu của Mỹ nhằm đảm bảo Taliban thực hiện đúng theo những cam kết của họ, bao gồm việc duy trì hành lang an toàn cho công dân Mỹ và những người có nhu cầu rời khỏi Afghanistan. Nếu điều này suôn sẻ, có lẽ mối quan hệ Mỹ và Taliban sẽ đi tới bước ngoặt mới. Cảm ơn quý vị đã giữ kênh và tiếp tục với chương trình ngày hôm nay. Xin mời quý vị sẽ cùng đến với phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, Cơ quan Phòng vệ Đài Loan hôm qua ngày 5 tháng 9 đã điều tiêm kích ứng phó với hoạt động quân sự tăng cường và có điều chỉnh mới của quân đội Trung Quốc BOA. Đài Loan cho biết rằng có tới 19 chiến đấu cơ xâm phạm vào vùng nhận dạng phòng không của hòn đảo, trong đó có 4 oanh tạc cơ H-6 có thể mang vũ khí hạt nhân. Mới đây, một tổ chức nghiên cứu về Biển Đông cho biết rằng đã phát hiện thêm một máy bay cảnh báo sớm RC-135S của Không quân Mỹ tiến hành trinh sát cận bờ biển của Trung Quốc trong 2 ngày, ngày 4 và ngày 5 tháng 9. Giới quan sát cho rằng Washington đang cố gắng theo dõi các vụ thử tên lửa đạn đạo của Bắc Kinh. Vừa qua, báo Business World của Philippines đã dẫn lời một số chuyên gia nhận định quân đội Mỹ có thể sẽ tăng cường hiện diện ở Biển Đông nhằm đối phó với việc Trung Quốc quân sự hóa khu vực. Theo đó, Mỹ rút quân khỏi vũng lầy Afghanistan là chiến lược giải phóng năng lực để tăng cạnh tranh với các đối thủ như là Trung Quốc và Nga. Theo một khảo sát tiến hành trên 1.200 cử tri nước Mỹ vừa được công bố, 47% người tham gia sẽ bỏ phiếu cho ông Donald Trump nếu cuộc bầu cử tổng thống diễn ra ngay lúc này. Trong khi đó, thì ông Biden nhận được 46%, còn lại 6% cử tri đã chọn một ứng viên khác. Chuyển sang tình hình ở khu vực khác, thưa quý vị, Taliban hiện đang giữ 6 máy bay chở người Mỹ và người tị nạn Afghanistan tại một sân bay ở quốc gia Trung Nam Á. Theo nghị sĩ Cộng hòa Michelle McConnell, thì khẳng định trong cuộc phỏng vấn trên đài Fox ngày hôm qua 5 tháng 9 như vậy. Theo đó, thì các chuyến bay trên đã được Bộ Ngoại giao Mỹ cho phép cất cánh, tuy nhiên bị Taliban giữ lại.
Mới đây, lực lượng đặc nhiệm của Guinea đã tiến hành cuộc đảo chính ở thủ đô Conakry nhằm lật đổ chính phủ và giải tán hiến pháp, một trong những động thái được cho là mở màn cho cuộc tranh quyền lực ở quốc gia Tây Phi vốn đang gặp nhiều bất ổn nội bộ này. Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng nước này cho biết cuộc tấn công vào dinh tổng thống phe nổi dậy đã bị dập tắt và đã có báo cáo thương vong ở cả hai phía. Và cũng liên quan đến Guinea thì Reuters đã đưa tin người dân thủ đô Conakry đã xuống đường ăn mừng ngay sau khi quân đội đảo chính. Một người dân tên là Omar hò hét: "Chúng tôi đã được giải thoát, Guinea đã tự do." Người biểu tình đã tuần hành tại Canada vào ngày hôm qua, yêu cầu trả tự do cho 2 công dân nước này bị bắt và bị giam trong nhà tù ở Trung Quốc, doanh nhân Michael Spavor và cựu nhà ngoại giao Michael Kovrig đã bị bắt giữ vào tháng 12 2018, ngay sau khi Canada bắt giữ bà Mạnh Văn Chu, CFO của tập đoàn công nghệ Huawei theo yêu cầu của Mỹ. Truyền thông Đức vừa đưa tin ông Jan Hacker đã đột tử chỉ vài ngày sau khi đảm nhận chức vụ đại sứ tại Trung Quốc. Hiện chưa có thêm thông tin về thời gian cũng như là nguyên nhân khiến cho ông Jan Hacker tử vong. Các nguồn tin y tế và an ninh cho biết rằng sáng ngày 5 tháng 9 đã xảy ra một vụ tấn công của tổ chức Hồi giáo cực đoan IS nhằm vào một trạm kiểm soát gần thành phố Kirkuk ở miền Bắc Iraq, khiến 13 cảnh sát thiệt mạng. Một quan chức cảnh sát cho biết vụ tấn công xảy ra ngay sau nửa đêm ở khu vực phía nam thành phố. Hãy cùng chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác. Quý vị thân mến, sự lây nhiễm khủng khiếp của biến thể Delta tại Mỹ đã khiến cho đội ngũ các nhân viên y tế bị khủng hoảng tâm lý khi phải căng mình hết mức để có thể vật lộn với dịch bệnh, cứu sống cho bệnh nhân. Các y tá ở Portland, Maine nói rằng việc phải đối phó với quá nhiều bệnh nhân nặng hoặc là tử vong thật sự đã quá vượt qua được sức chịu đựng của họ. Tại Brazil vừa qua thì cơ quan quản lý y tế Anvisa cũng đã đình chỉ sử dụng hơn 12 triệu liều vaccine COVID-19 do công ty Sinovac Biotech của Trung Quốc phát triển và sản xuất tại một nhà máy chưa được cấp phép. Mới đây, chính phủ Nhật Bản đang lên kế hoạch cấp giấy chứng nhận đã tiêm vaccine ngừa COVID-19 bằng mã QR thông qua một ứng dụng trên điện thoại, bắt đầu áp dụng từ tháng 12 tới đây. Ngày 5 tháng 9, Bộ Y tế Malaysia báo cáo có 20.396 ca nhiễm COVID-19 mới trong vòng 24 giờ vừa qua, nâng tổng số ca nhiễm là hơn 1,8 triệu người, khiến cho áp lực tiếp tục đổ dồn về hệ thống y tế của nước này khi các phòng chăm sóc đặc biệt ICU hoạt động gần như hết công suất. Tại Ấn Độ, một thiếu niên 12 tuổi đã tử vong sau khi nhiễm virus Nipah lây truyền từ dơi ở bang Kerala của Ấn Độ, theo người đứng đầu ngành y tế tiểu bang là Veni George đã xác nhận vào ngày hôm qua. 20 người khác tiếp xúc gần với bệnh nhân đang được theo dõi và 3 quận của bang Kerala đã phát đi cảnh báo mối nguy cơ bùng dịch. Và tiếp tục chương trình như thường lệ sẽ là một số thông tin về kinh tế. Thưa quý vị, theo Reuters, tại Thái Lan, hàng triệu chai nhựa đã được thu gom, tái chế làm đồ bảo hộ cá nhân cho các bệnh nhân hoặc là ngôi chùa để các nhà sư hỏa táng bệnh nhân COVID-19. Mặc dù không phải là đồ y tế chuyên dụng, nhưng chúng vẫn là một phần nào giúp bảo vệ cho những người có khả năng tiếp xúc với virus SARS-CoV-2. Mới đây, công ty sản xuất chip Hyundai Autron của tập đoàn ô tô Hàn Quốc vừa ký hợp đồng với 3 nhà sản xuất chất bán dẫn của Đức và Pháp, mục tiêu là hướng tới sự tự cung cấp chip dùng cho các mẫu xe của hãng. Vừa qua, thì hãng tin TASS đã dẫn một phát biểu từ ông Rainer Seele, một cựu giám đốc điều hành hãng OMV, tập đoàn năng lượng của Áo, cho biết rằng hệ thống đường ống dẫn khí đốt Nord Stream 2 nối từ Nga sang Đức sau hoàn thành xây dựng ngay trong tuần này. Thời điểm cụ thể sẽ phụ thuộc vào các thủ tục nghiệm thu việc xây dựng đường ống trên. Tại Afghanistan, truyền thông địa phương cho hay hãng hàng không quốc gia Ariana đã nối lại các chuyến bay nội địa từ thủ đô Kabul tới các thành phố Herat, Mazar-i-Sharif và Kandahar. Đây là hãng hàng không địa phương đầu tiên có động thái như vậy kể từ khi Mỹ hoàn thành rút quân vào cuối tháng 8. Mới đây, thì cơ quan quản lý hàng không liên bang Mỹ FAA thông báo tạm đình chỉ các chuyến bay vào vũ trụ của Virgin Galactic. Quyết định này được đưa ra trong bối cảnh FAA đang điều tra nguyên nhân của sự cố trong chuyến bay của SpaceShip Two được thực hiện vào ngày 11 tháng 7 vừa qua. Quý vị thân mến, quý vị đã vừa theo dõi phần điểm tin nhanh. Còn bây giờ, từ khóa đáng chú ý trong ngày hôm nay với hơn 200.000 lượt tìm kiếm đó chính là Sarah Harding. Cô được biết đến là biểu tượng gợi cảm của nước Anh và là thành viên của nhóm nhạc nổi tiếng Girls Aloud. Tờ The Guardian hôm ngày 5 tháng 9 đã đưa tin Sarah Harding vừa qua đời sau thời gian dài chống chọi với bệnh ung thư vú. Mẹ của nữ ca sĩ bà Marie đã báo tin buồn trên Instagram. Bà viết: "Thật đau lòng khi hôm nay tôi phải chia sẻ tin tức rằng con gái Sarah, xinh đẹp của tôi, đã qua đời. Nhiều người trong số các bạn biết về cuộc chiến của Sarah với căn bệnh ung thư. Con bé đã chiến đấu rất mạnh mẽ từ khi được chẩn đoán mắc bệnh cho đến ngày cuối cùng.
Bà Marie cũng đã gửi lời cảm ơn đến với những người đã cổ vũ ủng hộ cho Sarah trong suốt hơn một năm vừa qua. Bà chia sẻ: "Tôi biết con bé không muốn được nhớ đến vì căn bệnh khủng khiếp này. Con bé là một ngôi sao sáng chói và tôi hy vọng mọi người sẽ nhớ đến con bé theo cách đó." Trước đó, hồi cuối năm ngoái thì Harding thông báo cô mắc bệnh ung thư và đang được hóa trị. Nữ ca sĩ xinh đẹp chia sẻ với tờ The Times rằng do đại dịch, cô chần chừ việc đi khám bệnh khi mới bắt đầu có các triệu chứng. Ban đầu cô nghĩ đó chỉ là u nang và cho rằng ngực bị tổn thương do đeo guitar quá nhiều. Sarah tự điều trị bằng thuốc giảm đau, nhưng tình hình ngày càng tồi tệ. Đến khi cô quyết định khám ở một bệnh viện thì mọi chuyện đã quá muộn. Trước khi mất, cô chia sẻ rằng câu chuyện của mình sẽ khuyến khích những người khác đi khám bệnh nếu họ có lo lắng về các dấu hiệu bệnh tật của mình. Quý vị thân mến, quý vị đang vừa theo dõi Điểm tin quốc tế, và trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay, Quang Huy xin mời tất cả quý vị sẽ cùng tiếp tục theo dõi một clip thú vị trong phần giải trí cuối ngày. Lễ hội kết thúc mùa hè thường niên vừa diễn ra trên bãi biển Crikvenica ở Croatia. Trong đó có một cuộc thi mà ai cũng hào hứng mong chờ nhất, đó là chạy thi giữa chủ và chó. Theo Reuters, 13 đội thi bao gồm những vận động viên và chú chó cưng của mình. Họ cùng tham gia trong bộ môn chạy, bơi, ăn và uống kết hợp. Dân địa phương còn gọi vui đây là cuộc thi chạy 6 chân. Người giành huy chương năm nay là một cô gái trẻ và một chú chó nhỏ 2 tuổi của cô. Với số ca nhiễm thấp và tỷ lệ tiêm chủng tốt, Croatia đang đón chào những điều bất ngờ với sự khởi sắc từ ngành du lịch. Trước khi đại dịch bùng phát, đây là điểm nghỉ dưỡng hàng đầu cho du khách châu Âu và Mỹ. Thông tin thú vị vừa rồi cũng đã khép lại Điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Quang Huy cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Chúc quý vị sẽ có một buổi tối thật nhiều niềm vui bên gia đình của mình. Và cũng đừng quên khung giờ 20 giờ tối ngày mai trên các nền tảng của FBNC đồng hành cùng với Điểm tin quốc tế quý vị nhé.